Hành động của John quả thật khiến người ta dở khóc dở cười. Dù trước đó, anh đã đuổi vợ bé về lều, nhưng hôm nay, khi tổng vệ sinh nhà cửa, anh lại cho cô qua giúp đỡ. Cách làm mâu thuẫn này thật sự khó hiểu. Như thể chính John cũng đang rơi vào sự giằng co trong lòng mình. Vậy mọi người nghĩ xem, sau khi đứa trẻ ra đời, liệu John sẽ làm gì tiếp theo? Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với phần thuyết minh của mình. Chúng ta tiếp tục theo dõi câu chuyện. Sáng sớm hôm nay, John đã bắt đầu bận rộn trong nhà, chuẩn bị tổng vệ sinh toàn bộ. Anh muốn ngôi nhà trông như mới, nhưng vợ cả không có ở nhà. Một mình anh chắc chắn làm việc không xuể. Chẳng bao lâu sau, vợ bé cũng vào trong nhà, chủ động bắt tay vào dọn dẹp. John mặc nhiên chấp nhận sự có mặt của cô. Rõ ràng anh cũng biết, một mình dọn dẹp quả thật khá vất vả. Vợ bé đã sang giúp vợ bé thu dọn toàn bộ đồ đạc trong nhà, rồi mang ra trước cửa, có vẻ muốn dọn sạch toàn bộ căn nhà. Nhưng khi John thấy vợ bé mang cả đồ của vợ cả ra, anh lập tức cau mày hỏi, sao cô lại mang đồ của vợ cả ra? Giọng anh rõ ràng không hài lòng, đầy sự cảnh giác. Vợ bé không hề yếu thế. Cô đáp lại, phải mang ra thì mới dọn bên trong được. Ánh mắt cô lộ rõ sự bướng bỉnh, như đang thách thức John. Hai người lại bắt đầu cãi vã. Không khí trong nhà lập tức căng thẳng. Sự nhẫn nại của John bị bào mòn hoàn toàn. Anh lại nghiêm khắc dạy dỗ cô. Anh bảo vợ bé quay về lều, nhưng vợ bé vẫn đứng yên, kiên quyết ở lại phụ giúp. Cảnh tượng này khiến người ta không khỏi thở dài. John không nói thêm gì. Anh chỉ biết thở dài. Rồi anh quyết định không tiếp tục cãi nhau. Sau đó, anh và vợ bé cùng nhau thu dọn thảm. Hai người lặng lẽ làm việc. Ai cũng hiểu rõ vì sao vợ bé lại tích cực như vậy. Cô chỉ muốn lấy lòng John để củng cố vị trí của mình trong gia đình. Cô biết rõ, sau khi gả cho John, điều kiện sống đã cải thiện nhiều. Cô có chỗ ở thoải mái hơn, cuộc sống tốt hơn trước so với những ngày sống trong lều. Cô từng trải qua cuộc sống khổ cực ấy, nên có thể tin rằng vợ bé sẽ không dễ dàng ly hôn, càng không muốn từ bỏ cuộc sống hiện tại. John kéo chiếc giường sắt từ lều sang, chuẩn bị phơi những tấm thảm vừa giặt. Đúng lúc đó, một người phụ nữ bế con bất ngờ tìm đến. Trông cô rất lo lắng. Cô nói rằng mình đang tìm người chồng mất tích. Cô đưa điện thoại có ảnh chồng cho John xem. John lắc đầu nói chưa từng gặp. Vợ bé cũng xem và nói chưa gặp bao giờ. John bảo người phụ nữ đừng vội đi. Anh biết cuộc sống nơi đây không dễ dàng, nên quyết định an ủi cô và tìm cách giúp. Anh vào bếp chuẩn bị thức ăn và rau. Anh luôn chọn giúp khi có thể. Anh trao thức ăn cho người phụ nữ và chúc cô sớm tìm được chồng. Người phụ nữ cảm ơn. Vợ bé tỏ ra không vui. Cô trách John, chúng ta còn không đủ ăn, sao anh còn cho cô ấy? John kiên nhẫn giải thích, chúng ta tuy không giàu, nhưng vẫn đủ no. Cô ấy bế con lang thang, càng cần giúp đỡ hơn. Bản thân chúng ta có thể làm ra đồ ăn, nhưng cô ấy thì không thể. Ông cha ta có câu, thương người như thể thương thân. Bản thân cô sống đừng có ki bo độc ác như thế, có ngày bị quả báo đó. Đó là những lời John dạy dỗ vợ bé, để cô có thể cảm thông cùng những người nghèo khổ. Nhưng vợ bé vẫn khoát lớn, để đuổi người lạ đi. John tức giận, anh liền tác động vợ bé. Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với kênh của mình. Hôm nay, nhiếp ảnh ra mua giày mới và quần áo trẻ em, tặng cho vợ cả và gia đình cha chồng. Giày kiểu mới chất lượng tốt, vợ cả và mọi người đều rất vui. Không chỉ là vật chất, mà còn là sự quan tâm. Hành động của nhiếp ảnh gia mang lại sự ấm áp và hỗ trợ. Hiện tại vợ cả đang ở nhà cha chồng, cô cũng có thể yên tâm dưỡng thai. Đối với vợ cả, đây thực sự là một lựa chọn khó. Ở đây, cô không chỉ nhận được sự chăm sóc và ủng hộ của gia đình, mà còn có thể tránh xa những mâu thuẫn không cần thiết.
Dù John vẫn luôn khuyên cô quay về, nhưng vợ cả vẫn không để ý đến anh. Người quay phim cũng cho rằng sự lựa chọn của vợ cả không sai. Nếu cô quay về, rất có thể sẽ lại phải chịu cảnh vợ bé ức hiếp. So với điều đó, ở nhà cha chồng yên tâm dưỡng thai, không chỉ an toàn, mà còn thoải mái hơn nhiều. Dù John vẫn luôn hứa rằng chỉ cần vợ cả quay về, anh sẽ giải quyết chuyện của vợ bé. Nhưng những gì diễn ra trong thực tế khiến người ta không khỏi nghi ngờ. Hôm qua, John còn cùng vợ bé dọn dẹp nhà cửa. Dù hai người vẫn cãi vã không ngừng, nhưng hình ảnh đó vẫn khiến người ngoài không khỏi thở dài. Từ góc nhìn của người ngoài, John dường như chưa thực sự có biện pháp giải quyết vấn đề của vợ bé, mà ngược lại, còn phần nào chấp nhận sự tồn tại của cô. Hành động này khiến người ta không khỏi suy đoán, liệu có phải John đang dần dần chấp nhận sự tồn tại của vợ bé hay không? Có lẽ anh nhận ra, việc đuổi vợ bé đi không phải quyết định đơn giản. Sau đó, cha của John cũng đến chỗ con trai. Ông thấy John và vợ bé đang cùng nhau làm việc, dường như đang lắp cửa mới cho căn nhà. Dù hai người vẫn cãi vã, nhưng từ sự tương tác của họ, có thể thấy rõ mức độ nhẫn nhịn của John với vợ bé dường như đã tăng lên. John không còn như trước phản ứng gay gắt với hành vi của vợ bé, mà chọn cách nhẫn nhịn và thỏa hiệp nhiều hơn. Cha của John cũng không muốn can thiệp quá nhiều, vì vợ chồng họ vốn hay cãi nhau, dường như đã trở thành chuyện thường ngày. Ông thở dài quyết định không nói thêm, chỉ đẩy xe, trên đó đặt vài dụng cụ, rồi chuẩn bị về nhà. Ông nghĩ có lẽ để họ tự cãi nhau một chút, lại có thể giải quyết được vấn đề. Vợ bé và John lại cãi nhau ở trước cửa. Lần này, vợ bé dường như lại gây chuyện, khiến John không thể nhịn được, lại cầm dép lên, định dạy dỗ cô. Kiểu cãi vã này gần như xảy ra mỗi ngày, khiến những người xung quanh đều mệt mỏi. Cả ngôi nhà trở nên náo loạn. Trong nhà, vợ cả đang cùng con gái lớn và các em của John ngồi quây quần hào hứng, xem những bộ quần áo mới. Lũ trẻ đều nở nụ cười hạnh phúc. Chúng háo hức thử đồ mới, so sánh kiểu dáng và màu sắc. Vợ cả nhìn các con vui vẻ, trong lòng cũng thấy ấm áp. Dù vấn đề giữa cô và John vẫn chưa được giải quyết, nhưng ở đây, cô cảm nhận được hơi ấm gia đình. Sự đón nhận của cha chồng và mọi người giúp cô tìm được chút an ủi trong lúc khó khăn. Trước hết, đoạn thước phim mọi người đang xem thực ra là thước phim cũ của năm ngoái. Người mặc sơ mi trắng trong thước phim này chính là anh trai của John. Lúc đó, vợ bé vẫn chưa ly hôn với anh ấy. Trong thước phim, vợ bé đang bế con trai. Khi ấy đứa trẻ còn rất nhỏ, mọi người nhìn là biết ngay. Vì vậy, đây là thước phim cũ, không phải chuyện mới xảy ra. Tôi muốn nhấn mạnh lại, năm nay vợ bé chưa từng rời khỏi làng. Cô vẫn luôn ở bên John, còn anh trai của John cũng là chồng cũ của vợ bé. Những thước phim nói rằng vợ bé vào thành phố tìm chồng cũ đều là tin đồn bịa đặt. Người quay phim luôn cố gắng đưa tin chân thực và chính xác nhất, không nói bừa, cũng không tham gia tung tin. Khi đó, vợ bé trông khá hiền, tính khí cũng chưa quá tệ. Tuy nhiên, người chủ động đề nghị ly hôn là vợ bé, không phải anh trai của John. Nguyên nhân chính là anh trai của John có thói quen xấu, đó là hành vi không tốt nghiêm trọng. Từ trước đến nay nhiều người nghĩ rằng anh trai của John chủ động ly hôn với vợ bé. Nhưng thực tế, cách nói đó không chính xác. Quyết định ly hôn là do vợ bé đề nghị, không phải do anh trai của John. Tạm thời chúng ta cũng đừng quá quan tâm anh trai của John đang ở đâu lúc này, nên chú ý nhiều hơn đến cuộc sống của John. Nếu anh trai của John thật sự quay lại,
chắc chắn sẽ đi thăm vợ bé và đứa trẻ trước, vì họ từng là một gia đình, và gia đình John có thể cũng bị ảnh hưởng. Vì vậy, chúng ta chỉ có thể tiếp tục theo dõi, xem anh trai của John khi nào sẽ trở về làng. Tóm lại, nếu anh trai của John thật sự trở về, có thể sẽ xảy ra nhiều chuyện, nhưng đó không phải điều mọi người mong muốn. Chúng ta chỉ hy vọng anh ấy thật sự sửa đổi, không gây thêm tổn thương cho người khác. Con gái lớn một mình trở về căn nhà nhỏ, nhưng sự xuất hiện của cô bé không mang lại bình yên, mà lại khiến mâu thuẫn bùng lên. Vợ cả nhanh chóng theo tới. Thái độ của cô rất kiên quyết, thậm chí có phần cứng rắn. Cô nói rõ không cho John tiếp xúc với con gái lớn, còn vợ bé cũng không chịu thua. Cô đứng bên cạnh liên tục nói, giọng đầy sốt ruột và bất mãn, dường như tức giận trước hành động của vợ cả. Sáng sớm, John đã bắt đầu bận rộn. Anh tháo cánh cửa cũ trong nhà xuống, chuẩn bị thay một cánh mới. Rõ ràng đây không phải việc nhỏ, cần tốn khá nhiều thời gian và công sức. Chẳng bao lâu sau, John đặt công việc xuống, đi sang chỗ cha mình. Anh thấy con gái lớn đang vui vẻ chơi ngoài sân. Trên khuôn mặt nhỏ nhắn đầy nụ cười ngây thơ. Trái tim John mềm lại. Anh không kìm được liền bước tới. Anh bế con gái lớn lên. Nhân lúc vợ cả chưa đứng ở cửa, anh muốn tranh thủ ở bên con thêm một chút. Nhưng niềm vui không kéo dài được bao lâu. Vợ cả từ trong nhà bước ra vừa nhìn thấy. Cô vừa nhìn thấy John đang bế con gái lớn, gương mặt cô lập tức trở nên nghiêm nghị. Cô bước nhanh tới, giọng đầy bất mãn quát lớn, anh lại đang làm gì vậy? Tôi đã nói rồi, tôi không muốn anh tiếp xúc với con gái lớn. John khẽ nhíu mày, nhưng anh không tranh cãi với vợ cả. Anh hiểu tính cách của cô. Anh biết rằng nói nhiều cũng vô ích. Anh chỉ nhẹ nhàng đáp, anh chỉ muốn chơi với con một lát. Sau đó, John không nói thêm. Anh chỉ lặng lẽ quay người. Việc thay cửa quả thật không đơn giản. Một mình John có phần quá sức. Vì vậy cha anh cũng tới giúp. Hai cha con cùng vận chuyển vật liệu, cùng lắp khung cửa. Họ phối hợp khá ăn ý. Chẳng bao lâu sau, con gái lớn lại lon ton chạy tới. Rõ ràng cô bé rất thích ở bên cha. Bóng dáng nhỏ nhắn vui vẻ chạy trong sân, trên mặt đầy nụ cười ngây thơ. Cô bé chạy thẳng tới bên John. John chơi cùng con gái lớn. Hai cha con trông rất vui vẻ. Nhưng vợ bé đứng bên nhìn thấy, không khỏi cam giảm. Cô cho rằng John nên đưa con bé về, kẻo vợ cả lại tới gây thêm rắc rối. John lập tức bảo vợ bé im lặng, nói cô đừng làm phiền hai cha con. Đúng lúc John đang làm việc cùng con gái lớn, vợ cả bước tới. Cô vừa nhìn đã thấy con gái lớn ở đây, rõ ràng không vui. Vợ bé vừa thấy vợ cả, cô ta lập tức lớn tiếng, bảo cô rời đi. Vợ cả không để ý lời khiêu khích đó, mà trực tiếp quay sang John, yêu cầu anh giao con gái lớn cho mình. Cô muốn đưa con về nhà cha chồng. Vợ bé vẫn đứng bên cạnh lải nhải, không khí lập tức hỗn loạn. Cha của John thấy vậy, ông vội vàng ra khuyên can. Ông bất lực nói, mọi người yên lặng chút đi, đừng cãi nữa. John nhìn cảnh đó, trong lòng anh đầy bất lực. Anh trút sự bực bội lên vợ bé, mắng cô vài câu, nhưng có thể thấy anh không còn nghiêm khắc như trước. Dường như đã dần chấp nhận sự tồn tại của vợ bé, thậm chí cho phép cô cùng tham gia việc nhà, cùng làm việc chung.